Bạn đã bao giờ đứng bên rìa một khu rừng cổ thụ và cảm thấy một sự kính sợ rộn người chưa? Nó giống như bước vào một nhà thờ sống, được hình thành qua hàng triệu năm. Đây là thế giới của rừng nguyên sinh, một kho báu sống quý hơn vàng hay kim cương. Kho báu chính là khu rừng, sống động thổ và che chở vô số sinh vật, nhiều loài vẫn chưa được khám phá. Hãy tưởng tượng một nơi mà thời gian trôi đi khác biệt, nơi một cái cây đã chứng kiến sự thăng trầm của các nền văn minh. Chúng là những thư viện sống, lưu giữ lịch sử di truyền của hành tinh chúng ta. Gọi nó là một kho báu, gần như là nói dàm nói tránh, nó là cái nôi của sự sống. Tại sao chúng ta lại cảm thấy nhỏ bé, nhưng lại gắn kết đến vậy, ở một nơi như thế? Nó nhắc nhở chúng ta rằng, chúng ta là một phần của một thứ gì đó lớn lao hơn nhiều. Hành trình này sẽ khám phá tại sao kho báu này lại quý giá đến vậy, và tại sao chúng ta phải chiến đấu để bảo vệ nó. Chúng là một món quà từ quá khứ, một trách nhiệm ở hiện tại, và một di sản cho tương lai. Hãy cùng bước vào bóng mát của những người khổng lồ cổ xưa và khám phá kho báu sống của rừng nguyên sinh. Trước tiên, hãy nói về những cái cây, những người khổng lồ cổ xưa, những cột trụ của khu rừng. Một số cây này là cây con khỉ các pharaoh xây dựng kim tự tháp. Tại vườn quốc gia Cúc Phương hay Pumat của Việt Nam, những cây sao đen Parasorea chinensis và lim xanh Erythrophyllum fordi, cổ thụ cần hàng chục người mới có thể ôm hết thân cây. Đứng dưới một cái cây như vậy thật khiêm nhường, tán cây dường như chạm tới bầu trời. Những cây khổng lồ này không chỉ là gỗ và lá, chúng là toàn bộ hệ sinh thái. Cành cây của chúng là đường đi và nhà cửa khỉ, vườn và chim. Phong lan và dương si bám vào vợ cây tạo thành những khu vườn treo lơ lửng trên cao. Ngay cả khi một cây khổng lồ đổ xuống, nó cũng trở thành một vườn ươm cho sự sống mới, tiếp tục vòng tuần hoàn tái sinh. Những cây này đã trải qua bão tố, hạn hán và cháy rừng, chứng kiến lịch sử và lưu giữ hồ sơ khí hậu trong các vòng gỗ của chúng. Mọi vết sẹo kể một câu chuyện, một tia sét đánh, một trận cháy, một dấu hiệu lãnh thổ. Chúng là những nhà sử học của thế giới tự nhiên, những người giữ thời gian. Sức sống bền bỉ của chúng là một bài học mạnh mẽ. Rừng nguyên sinh được định nghĩa bởi những người lính gác cổ xưa này, tạo ra những điều kiện độc đáo cho một mạng lưới sự sống tinh tế. Một khu rừng không có những cây cổ thứ nhất của nó, giống như một thư viện thiếu những cuốn sách quan trọng nhất. Cấu trúc vẫn còn, nhưng linh hồn và trí tuệ đã mất. Những người khổng lồ này là trái tim của khu rừng, biến nó thành một kho báu thực sự không thể thay thế. Bây giờ, chúng ta hãy không chỉ nhìn vào những cây cổ thụ khổng lồ nữa nhé, mà hãy cùng khám phá thế giới đầy ắp sự sống xung quanh chúng. Một khu rừng nguyên sinh giống như một thành phố lớn của sự đa dạng sinh học, một bản giao hưởng mà mỗi loài vật đều đóng một vai trò quan trọng. Không chỉ có họ hay voi đâu, mà còn có vô số loài vật khác sống chung trong một sự cân bằng rất tinh tế. Thảm rừng là một tấm thảm được dệt từ lá, rêu và nằm, sống động với côn trùng và vi sinh vật giúp tái chế chất dinh dưỡng. Các dòng suối là nhà của những loài cá và lưỡng cư quý hiếm. Sự sống của chúng phụ thuộc vào nguồn nước sạch được lọc bởi khu rừng. Tán cây là một thế giới khác, đầy côn trùng, chim như hồng hoàng và các loài linh trưởng hiếm khi chạm đất. Nhiều loài rất đặc biệt, chúng sống dựa vào những cây cổ thụ để tìm thức ăn hoặc nơi trú ẩn. Sự đặc biệt này là dấu hiệu của một hệ sinh thái cổ xưa, rất ổn định. Nếu chúng ta làm mất đi một phần nhỏ, cả hệ sinh thái có thể bị đổ vỡ. Sự phong phú này chính là tài sản quý giá của rừng, một kho tàng gen cho hàng triệu loài. Rất nhiều loại thuốc, từ aspirin đến các phương pháp điều trị ung thư, đều có nguồn gốc từ thực vật và nằm trong rừng. Ai mà biết được những phương thuốc nào đang cho chúng ta khám phá trong một bông hoa hay loài rêu quý hiếm nào đó. Sự đa dạng sinh học này không chỉ đẹp mà còn rất quan trọng đối với con người và là nguồn tiềm năng cho những khám phá mới. Bảo vệ nó chính là bảo vệ tương lai của chính chúng ta. Nếu rừng cổ thụ là một kho báu, thì chức năng vô giá nhất của chúng là điều mà tất cả chúng ta đều phụ thuộc vào, hơi thở. Rừng nguyên sinh là lá phổi của hành tinh, hấp thu carbon dioxide và giải phóng oxy. Sinh khởi khổng lồ của chúng lưu trữ carbon trong nhiều thế kỷ, giữ nó không thoát ra khí quyển. Khi chúng ta phá hủy những khu rừng này, chúng ta giải phóng một quả bom carbon, đẩy nhanh quá trình nóng lên toàn cầu. Chúng cũng điều hòa thời tiết, ảnh hưởng đến các kiểu mưa trên khắp các châu lục. Hơi nước mà chúng giải phóng tạo ra mây và mang mưa đến những vùng đất xa xôi. Mất đi một khu rừng lớn có thể gây ra hạn hán cách xa hàng ngàn cây số. Những khu rừng này ổn định khí hậu của chúng ta, làm sạch không khí và đảm bảo trụ trình nước. Bảo vệ chúng có nghĩa là bảo vệ các hệ thống giúp hành tinh của chúng ta có thể sinh sống được. Sức khỏe của chúng gắn liền trực tiếp với sức khỏe của chúng ta. Cứu rừng nguyên sinh là một trong những cách hiệu quả nhất để chống lại biến đổi khí hậu. Tương lai của chúng ta phụ thuộc vào sự sống còn của chúng. Rừng nguyên sinh chính là những người bảo vệ nước và đất đai. Ở thành phố, mưa thường chảy xiết trên mặt đường, gây ra ngập lụt và xói mòn. Còn trong rừng, những tầng cây rậm rạp giúp làm dịu những hạt mưa, và thâm thực vật dày đặc sẽ hút nước, ngăn không cho nước chảy tràn.
nước sẽ thấm sâu vào lòng đất, được rễ cây và đất lọc sạch, bổ sung cho mạch nước ngầm và giữ cho suối có nước quanh năm. Rừng giống như một nhà máy lọc nước và một hồ chứa tự nhiên vậy. Nếu không có rừng, mưa sẽ làm xói mòn đất và khiến những con sông cằn khô. Mạng lưới rễ cây chằng chịt giúp giữ đất, ngăn chặn sạt lở và bảo vệ đất nông nghiệp. Ở những vùng núi của Việt Nam, rừng cổ thụ che chắn cho các làng mạc và ruộng lúa khỏi thiên tai. Khi rừng bị chặt phá, lớp đất màu mỡ sẽ bị cuốn trôi, để lại đất cằn cỗi và sông ngòi ô nhiễm. Hậu quả xảy ra rất nhanh chóng và vô cùng nghiêm trọng. Bằng cách bảo vệ rừng, chúng ta đang bảo vệ nền tảng của nông nghiệp và sự ổn định của cả một vùng đất. Rừng không chỉ đứng trên đất mà còn giữ đất lại với nhau. Nguồn nước, đất đai và tương lai của chúng ta đều phụ thuộc vào những người bảo vệ cổ xưa này. Nếu chúng ta mất đi rừng, chính môi trường sống của chúng ta cũng sẽ tan rã. Câu chuyện về rừng nguyên sinh được viết ở những nơi có thật, với những người hùng và thách thức có thật. Tại Việt Nam, Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng là một pháo đài đa dạng sinh học, che chở các loài linh trưởng quý hiếm và hệ thực vật độc đáo. Rừng và hang động tạo thành một hệ sinh thái không thể tách rời. Rừng nhiệt đới Amazon trải dài 9 quốc gia, là nơi sinh sống của các bộ lạc bản địa và 1/10 các loài đã biết trên trái đất. Quy mô và sự đa dạng của nó thật đáng kinh ngạc, nhưng nó đang phải đối mặt với nạn phá rừng không ngừng. Vùng Tây Bắc Thái Bình Dương của Bắc Mỹ tự hào có những cây Redwood và Sequoia cổ thụ, những người khổng lồ sống có từ trước đế chế La Mã. Những khu rừng này đã truyền cảm hứng cho nhiều thế hệ và được các nhà bảo tồn bảo vệ mạnh mẽ. Ở Borneo, rừng nhiệt đới là nơi trú ẩn cuối cùng của đười ươi, bị đe dọa bởi sự mở rộng của dấu cỏ. Hoàn cảnh của đười ươi là một biểu tượng mạnh mẽ cho những gì đang bị đe dọa. Khi môi trường sống của chúng bị phá hủy, chúng ta đẩy một loài họ hàng gần gũi đến bờ vực tuyệt chủng. Mọi nơi này kể một phần của câu chuyện lớn hơn, những khu rừng này thật tráng lệ, độc đáo và đang gặp nguy hiểm nghiêm trọng. Sự sống còn của chúng phụ thuộc vào sự lựa chọn của chúng ta. Trên khắp thế giới, cuộc chiến cứu rừng nguyên sinh đang diễn ra cấp bách và liên tục. Số phận của chúng là một trách nhiệm toàn cầu. Dù có khả năng phục hồi, rừng già đang đối mặt với một cuộc khủng hoảng chưa từng có do chính chúng ta gây ra. Phá rừng là mối đe dọa rõ ràng nhất. Những khu vực rộng lớn bị chặt hoặc đốt cháy mọi phút để phục vụ nông nghiệp, khai thác gỗ, khai thác mỏ và làm đường. Đây không chỉ là sự mất mát của cây cối, mà là sự hủy diệt của toàn bộ thế giới. Hàng triệu năm tiến hóa có thể biến mất trong vài tuần. Động vật mặt nhà, mạng lưới sự sống bị xé nát, đất xói mòn và carbon được giải phóng. Thông thường cuộc khủng hoảng này diễn ra ngoài tầm mắt của công chúng, nhưng tác động của nó là toàn cầu. Biến đổi khí hậu làm tăng thêm một lớp đe dọa, hạn hán, cháy rừng và sâu bệnh xâm lấn hiện đang đe dọa các khu rừng trên toàn thế giới. Rừng già, thích nghi với khí hậu ổn định, đang vật lộn để tồn tại trước những thay đổi nhanh chóng. Sự kết hợp giữa phá rừng và biến đổi khí hậu tạo ra một vòng phản hồi tàn khốc. Khi chúng ta chất rừng, chúng ta đẩy nhanh biến đổi khí hậu. Khi khí hậu thay đổi, rừng suy yếu và chết. Một khu rừng bị chặt phá không thể đơn giản được trồng lại để trở thành như trước đây. Đất đai phức tạp, đa dạng sinh học và hàng thế kỷ trí tuệ đã mất đi vĩnh viễn. Chúng ta không chỉ khai thác một nguồn tài nguyên, chúng ta đang xóa bỏ một kiệt tác. Sự mất mát là không thể đảo ngược, bảo vệ những gì còn lại là cấp bách, thời điểm hành động là bây giờ. Sự tàn phá rừng nguyên sinh là một bi kịch lớn của nhân loại. Đối với hàng triệu người, đặc biệt là các cộng đồng bản địa, rừng là nhà, là siêu thị, là hiệu thuốc và là ngôi đền. Văn hóa và sự sống còn của họ gắn liền với cấu trúc của rừng. Khi rừng bị phá hủy, thế giới của họ cũng biến mất. Những cộng đồng này là những người bảo vệ nguyên thủy, nắm giữ kiến thức sinh thái qua nhiều thế hệ. Trí tuệ của họ mang đến những giải pháp cho cuộc sống bền vững. Không bảo vệ rừng là không bảo vệ quyền con người và làm im lặng những người hiểu rõ nhất về vùng đất. Sự mất mát ảnh hưởng đến tất cả chúng ta, làm gián đoạn nguồn cung cấp nước, nông nghiệp và tăng nguy cơ dịch bệnh lây từ động vật sang người. Khi môi trường sống biến mất, động vật hoang dã tiếp xúc gần hơn với con người, tạo điều kiện cho các loại virus mới xuất hiện. Sức khỏe của rừng gắn liền với sức khỏe cộng đồng toàn cầu. Cũng có một cái giá về mặt tinh thần, chúng ta mất đi những nguồn cảm hứng, sự kỳ diệu và bình yên. Rừng cổ thụ chữa lành tâm hồn theo cách mà không thứ gì khác có thể làm được. Để chúng biến mất làm giảm trải nghiệm của con người và cướp đi sự kinh ngạc của các thế hệ tương lai. Chúng ta đã đi sâu vào trái tim của rừng nguyên sinh, chiêm ngưỡng sự sống của nó và chứng kiến cuộc khủng hoảng của nó. Câu hỏi không phải là rừng có thể làm gì cho chúng ta, mà là chúng ta sẽ làm gì cho rừng. Thời điểm để hành động khẩn cấp, quyết đoán là bây giờ. Bảo vệ những kho báu này là trách nhiệm chung của tất cả chúng ta. Nó bắt đầu bằng nhận thức, chia sẻ câu chuyện và giúp người khác hiểu những gì đang bị đe dọa. Sự lựa chọn của chúng ta với tư cách là người tiêu dùng rất quan trọng. Yêu cầu các sản phẩm không liên quan đến phá rừng và hỗ trợ các công ty bền vững. Chúng ta có thể giảm lượng khí thải carbon, giảm áp lực lên các hệ sinh thái dễ bị tổn thương, hỗ trợ các nỗ lực bảo tồn trong rừng và trao quyền cho các cộng đồng địa phương để bảo vệ di sản của họ.
yêu cầu các chính sách mạnh mẽ từ các nhà lãnh đạo để chấm dứt nạn khai thác gỗ bất hợp pháp và bảo vệ các vùng hoang dã. Mỗi tiếng nói, mọi hành động đều tạo nên một phong trào mạnh mẽ để thay đổi. Chúng ta phải là thế hệ nói, không còn nữa, rừng nguyên sinh là một món quà của vẻ đẹp, sự sống và trí tuệ. Chúng ta là những người trông coi tạm thời của di sản cổ xưa này. Con cháu chúng ta xứng đáng có một thế giới với những nơi hoang dã, kỳ diệu. Hãy hứa rằng chúng ta sẽ là những người bảo vệ mà kho báu này cần. Cùng nhau, chúng ta có thể đảm bảo những lời thì thầm của rừng cổ thụ sẽ truyền cảm hứng và duy trì sự sống cho các thế hệ mai sau.